Nguyễn Huỳnh Kim Duyên, Việt Nam. Dạ, mọi người nhìn máy không con ạ? 1, 2. Rồi, một tấm cận. Rồi, cho cái cận đi Duyên ơi. Thực sự là mình rất là biết ơn tất cả mọi người, dù là dịch bệnh mà mọi người vẫn đang ở đây và ủng hộ mình và cũng như là theo dõi đồng hành cùng mình trong cái chặng hành trình sắp tới đến với Hoa hậu Hoàn Vũ. Thật sự là rất là biết ơn tất cả mọi người. Muốn dành một lời cảm ơn chân thành với tất cả mọi người. Kim Duyên. Em có lời gì muốn nói với fan hâm mộ của mình không? Love you Duyên này. Lùi đi mấy bạn ơi, các bạn ơi. Việt Nam. Mọi người cho lùi để quay cái góc đó. Mọi người cho lùi giùm nha. Đang quay với Nguyễn Huỳnh Kim Duyên, Việt Nam. Rồi, cho cái cận đi Duyên ơi. Rồi, cho cái cận đi Duyên ơi. Like I'm really feel grateful, Excited, yeah, excited. excited and grateful because
like you know the pandemic in Vietnam, right? But they are here for me, so I'm really grateful because of that. Okay, so is there any pressure because the previous girls from Vietnam are placing from 2018, 2019, and then last year, and then you're next. So is there any pressure? Actually, before I feel really pressure because I need to keep I need to keep the result, right? But after that, I feel like no, I need to take that pressure to make it like my motivation. And right now, I feel like cannot wait for the journey of Miss Universe. Okay, is there something that you will bring like different when you reach Israel? I mean, you know that you girls are all different, but what is something that Miss Vietnam can bring to the stage right now? I mean, like my character is really energetic. So so when the first time they met me, the new one they met me, I feel like they can easily to feel that way, like my energetic and my dedication. Yeah. So do you have any friends like in with other candidates in Miss Universe? Yes, we connect in the social media. So yeah. Okay. Who are these countries? I have a lot of friends like Israel, Mexico, and Curacao. I really like, and also really like Thailand and Paraguay. Okay, so because they say that you are one of the strongest from Asia, what's your take on that? Actually, when I mean like when I hear that, that's it all. That really put me to try my best, and also this is like my motivation to make my Vietnam proud of me. Okay, so I will end this before I end this. I would like you to greet all your fans around the world, and you may say it in Vietnamese if you want. It's just okay. Yeah. Cảm ơn tất cả mọi người, tất cả những người hâm mộ, tất cả mọi người đã làm nên một thật sự là cái tình cảm của mọi người dành cho Duyên đã làm cho Duyên rất là cảm động, rất là tự hào. Và ngày hôm nay thì Duyên lên đường sang Israel để mà gọi là chinh chiến, nhưng mà Duyên hy vọng là với tất cả những cái tình cảm của mọi người thì Duyên sẽ mang về sự tự hào cho mọi người. Okay, Thank so you. how would you introduce yourself? Introduce yourself on the universe stage, for example. How would you introduce yourself? You want me to do something? Yeah, I mean, how would you introduce? Kim Duyên. Okay. Okay, go. Nguyễn Huỳnh Kim Duyên, Việt Nam. Thank you, Miss Vietnam. Thank good you. Luck, good luck. Mabuhay Philippines. Love you. Duyên ơi, Duyên ơi. Dạ. Trời, rồi lúc anh Hòa nói cũng mất rồi. 10 giờ sáng mới có visa. Dạ vâng. Hôm nay sẽ có anh Hoàng và chị My sẽ đi với Kim Duyên. 10 giờ sáng nay chị My mới có visa để có thể đi, còn Hen đi có visa rồi nhưng mà Hen sẽ đi sau. Gần chung kết là Hen sẽ qua. Anh Hoàng với chị My có muốn ăn cái gì thì báo em. Em mang đồ hết đồ Việt Nam mang vào đó. Em mang nhiều lắm. Nhiều lắm. Dạ, các bạn nào mà muốn đi cái gửi chui vào Bali hay là chỗ nào thì em cũng được. Mình đi theo hết. Đây là giám đốc quốc gia mà rất nhiều người Hâm mộ. Còn đây là Á hậu siêu dễ thương. Đây là Hoa hậu quốc dân. Thôi ngày hôm nay cùng em ấy, mọi người đừng có hô tên I can do it, you can do it. Ngại quá.